Alo alo, Châu Bùi đây. Bạn có từng muốn một thân hình cân đối hơn với đôi chân dài, một chiếc eo thon thả hơn, một gương mặt tỷ lệ vàng, mũi cao hơn này, mắt to tròn hơn, gương mặt nhỏ đi một chút? Châu nghĩ thì ai cũng từng chưa hài lòng với bản thân mình ở điểm này hay điểm kia, từng cũng muốn giống một hình mẫu that girl nào đó rồi đúng không? Nhưng mà đã bao giờ thì bạn cũng bị áp lực bởi chính những cái tiêu chuẩn này không? Nếu như mà có, thì hôm nay để Châu kể cho mọi người nghe một câu chuyện này nha. Rồi và xin chào mọi người, lại là Châu Bùi đây. Nhưng mà Châu Bùi hôm nay thì đã tẩy được cái son đỏ lúc nãy rồi, nên là bây giờ cũng là một cái ngày mà chuẩn bị đi ngủ. Một ngày chuẩn bị đi ngủ, không biết nói sao nữa. Hôm nay cũng không muốn chào mọi người nó quá là phức tạp đâu, chỉ là ok hello xin chào mọi người. Và hôm nay thì mình muốn ngồi lại với mọi người này và nói chuyện đêm khuya. Hôm nay mình có được cái mic nó cũng khá là xịn ấy, mình phải nói nhỏ nhỏ một tí, thôi nói to quá sợ mọi người giật mình, nên là hôm nay có thể cái giọng nó sẽ không biết nó có khác không, và không biết mọi người thích không, nhưng mà mong rằng là với cái âm thanh này thì nó sẽ truyền cảm hơn, nó sẽ đi vào lòng người hơn. Bên cạnh cái âm thanh này thì còn có một âm thanh nữa, đó là âm thanh Sa nó đang ngáy. Nhưng mà cứ theo Châu ấy, Sa nó cứ theo Châu nãy giờ, và Châu nghĩ rằng là không thể để ở ngoài phòng khách được vì rất là dễ là sẽ sủa, nên là Châu sẽ cho vào phòng ngủ và ngồi nói chuyện với cả mọi người cùng với cả Châu nha. Nhưng mà đang ngồi cạnh và hơi ngáy một chút, các cô chú thông cảm cho cháu ạ. Và mọi người ơi, hôm nay thì chúng mình sẽ cùng cùng nói chuyện, cùng chia sẻ về một cái vấn đề mà Châu nghĩ rằng là ai cũng sẽ gặp phải. Châu nghĩ rằng như vậy, đó là mình nhìn đâu mình cũng cảm thấy so sánh với bản thân mình, và mình rất là hay bị cảm giác là mình muốn giống một ai đó. Đặc biệt là khi mà mình lớn lên, mình dùng mạng xã hội nhiều này, rồi là có những cái từ như là that girl, kiểu that girl là kiểu một cô gái trong mơ rồi là người ta sẽ làm những cái video mà Châu xem ở trên TikTok á, là một that girl là sẽ dậy lúc 5 giờ sáng này, sẽ tập thể dục này, sẽ tập gym, sẽ có tập cả yoga, sẽ ăn nói nhỏ nhẹ, sẽ nhiều người yêu thương, xinh đẹp, chân cũng phải dài, eo phải thon, ăn uống lành mạnh, cho tất cả mọi thứ nó rất là hoàn hảo, và làm cho dần dần là chúng ta cảm thấy là hình như là mình không có đủ tốt, hình như đấy mới là một người mà chúng ta phải hướng đến, và bản thân mình lúc nào cũng thiếu một cái gì đó. Thì hôm trước Châu có hỏi ở trên Tin Châu Châu á, là mọi người có muốn thay đổi cái gì không trong cái cuộc sống của mình, hay là trên cơ thể mình, khuôn mặt mình, và mọi người yêu thích nhất cái vẻ đẹp nào, hay là một cái điều gì đó ở bản thân. Khi mà mình nghe cái điều đó, khi mà một cái câu hỏi đó được đặt ra, thì thường á, là cái việc mà mình mong muốn thay đổi cái gì lại được trả lời dễ dàng hơn là mình yêu thích cái gì và mình tự hào cái gì về bản thân mình. Đúng không? Mọi người có thấy thế không? Tức là khi mà hỏi là mình mong muốn thay đổi cái gì, mình nghĩ là nhiều thứ lắm. Châu chẳng hạn ngày xưa hỏi muốn thay đổi chân phải dài hơn 1m7, 1m8 gì đó, đi làm đỡ cực không? Đỡ không muốn vất vả nữa, muốn nhàn hơn một tí đi làm nhiều vất vả quá, da đen quá, mọi người gặp mọi người bảo là sao da Châu xấu thế, tệ quá, tại vì đi phơi nắng, đi quay chụp nhiều quá. Sau mình cũng thấy là hình như là mình nói cái giọng của mình nó cũng không hay, làm cho mọi người xem YouTube cứ comment là giọng Châu có vấn đề. Mình cũng muốn giọng mình hay hơn nữa. Xong rồi mọi người comment là mắt Châu cứ trợn ấy nhở. Sao mình cũng nghĩ là sao mắt mình cứ trợn ấy, mình cũng muốn có đôi mắt gọi là gọi gì ta, kiểu thiên thần ấy. Gọi là to tròn mà lại có thiện cảm với mọi người. Xong rồi cũng nghe những comment là mắt Châu thỉnh thoảng liếc liếc sợ. Mình cũng nghĩ là ôi, mắt mình liếc sợ à, mình đâu còn đáng sợ thế đâu. Là lúc nào mình cũng có một cái gì đó trong đầu mình. Và Châu nghĩ rằng á, là nhiều người như vậy đúng không? Châu nói chuyện với các bạn bè Châu, mọi người cũng trả lời như vậy. Mọi người cũng bảo là hay là ta đi làm mũi nhở, dạo này mũi tao cứ thế nào á, tao xem cái con bé này mũi đẹp lắm này, mày thấy ok không, tao đi làm mũi nhá, hay làm ngực, làm nghiếc, làm bụng, tao giận này thế nào nọ. Lúc nào cũng là những câu chuyện đó xung quanh con gái của chúng ta. Mọi người công nhận thấy không? Thực sự là như vậy, nó rất là nhiều rồi. Nhưng mà Châu chỉ muốn khẳng định không phải khẳng định, mà Châu chỉ muốn nói là nó là một cái vấn đề chung, mà thật ra nó không phải là một cái gì đó xấu xa cả. Tại vì con người chúng ta luôn luôn muốn trở nên tốt đẹp hơn, chúng ta luôn luôn muốn là mình đẹp hơn, mình tốt hơn, mình giỏi hơn, nó không có điều gì là xấu cả. Nhưng cái việc mà chúng ta muốn
trở nên tốt đẹp hơn, nhưng lại là muốn trở thành một cái phiên bản của người khác á, và muốn giống người khác, nó là một cái điều không thể. Chúng ta phải khẳng định là chúng ta không thể giống một ai cả, và chúng ta không nên cố gắng làm một cái điều mà chúng ta không thể làm. Tại vì chắc chắn là mình không thể giống một ai khác cả, và mình chỉ nhìn những cái mặt đó ở trên mạng xã hội thôi, chứ mình đâu có nhìn thấy những cái mặt khác của người ta đâu, mà mình nói là mình muốn giống người ta được. Và một cái điều nữa mà Châu muốn chia sẻ là sau khi mà mình có quá nhiều cái muốn thì mình cũng phải tìm hiểu, và càng lớn thì mình tìm hiểu càng nhiều hơn. Ví dụ như là ngày xưa khi mà Châu học cấp 3 thì Châu muốn là mình rất là muốn có thân hình của Miranda Kerr. Vì mình xem Victoria's Secret nhiều quá, xong rồi mình cảm thấy là ôi, người ta rất là đẹp, xong rồi người ta chăm chỉ tập luyện, và mình cũng lao đầu vào tập luyện. Nó là một cái điều tốt, đó là một cái người làm cho mình có động lực đi tập, nó là một cái điều tốt. Nhưng nó lại là một cái điều mà khi mà mình hâm mộ quá mức á, là mình sẽ cảm thấy là không bao giờ mình có thể đẹp bằng người ta, và mình cứ bị so sánh á, và làm cho mình tự nhiên ủ rũ đi, tự ti hơn, và chả để làm cái gì cả. Thì lúc đó Châu cảm thấy là cái hâm mộ ấy và cái muốn giống người ta, nó chỉ một cái mức độ nào đó thôi. Nó chỉ làm cho mình tốt hơn, động lực hơn thì được, còn đừng làm cho mình cảm thấy tự ti đi. Còn khi mà mình hâm mộ ai đó và mình làm cho mình bị tự ti đi, là mình phải xem lại, mình phải thay đổi cái suy nghĩ đó. Và cách lúc đó thì Châu phải thay đổi ra sao? Đó là Châu sẽ tìm hiểu về những cái mặt trái của người ta. Châu đọc nhiều hơn những cái bài phỏng vấn, xem nhiều hơn về cuộc đời của chị ý. Và mình biết là không có sướng như vậy đâu. Và càng khi mình lớn lên á, mình lại càng tập nhiều hơn chẳng hạn, thì mình biết là cái tập nó không có sung sướng một tí nào hết. Ở phòng tập 1 tiếng đã thấy mệt rồi, mà người ta tập 4 đến 6 tiếng một ngày. Người ta không có ăn uống gì đó trong 3-4 ngày để siết cân trong cái trình diễn. Nó là một cái câu chuyện nó rất là khác, đúng không? Và khi đó mình đã biết được là những cái câu chuyện phía sau đó, thì mình bớt những cái suy nghĩ đó đi, và mình cảm thấy trân trọng những cái gì mình có hơn, và mình cảm thấy thông cảm hơn. Mình không còn kiểu mong muốn kiểu mà tự ti nữa. Sau này lớn lên rồi thì mình lại đọc rất là nhiều những cái bài phỏng vấn, hay là mình xem rất là nhiều những cái talk show, những cái buổi diễn thuyết của Michelle Obama. Lúc đó mình hâm mộ kinh khủng khiếp, và mình cảm thấy là ôi, trên đời có một người phụ nữ lại kiểu tuyệt vời như thế. Sao lúc đấy mình lại cảm thấy là mình ngốc nghếch thế. Mình chỉ có kiểu làm những công việc này mà mình đã than thở, mình đã cảm thấy rất là mệt mỏi rồi. Xong mình nhìn vào cuộc sống người ta, mình lại so sánh tiếp. Sao lúc nào cái cuộc sống của mình cũng thế, mình càng lớn mình lại có những người hâm mộ ấy, thì mình lại càng tự so sánh với bản thân mình. Mãi cho đến khi mà Châu đọc sách về của Michelle Obama thì Châu mới biết là bên cạnh những cái gì mà mình nhìn ở trên mạng, những cái sự gọi là truyền cảm hứng của bà, thì để làm được cái điều đó là bà đã phải trải qua rất là nhiều điều, nó rất là kinh khủng, nó ngoài cái trí tưởng tượng của mình, nên người ta mới có được những cái điều đó. Thì lúc đó mình mới cảm thấy thông cảm hơn, và mình bớt ảo tưởng những cái gì mà mình nhìn ở trên mạng xã hội đi. Và qua những cái lúc mà Châu tìm hiểu như thế, và Châu hiểu ra một cái điều là bây giờ khi nào mà Châu nhìn thấy một cái gì đó trên mạng xã hội, hay là Châu nhìn thấy một cái thành công nào đó, hay là Châu nhìn thấy một cái vẻ đẹp nào đó chẳng hạn, thì Châu cũng lại nghĩ thêm một cái điều nữa là wow, chắc là phải vất vả lắm, chắc là rất là nhiều những cái đau đớn bên cạnh mà mình không nhìn thấy được. Thì khi đó mình sẽ bớt gọi là so sánh đi. Thì đấy là một cái đầu tiên là mình nên làm như vậy đã. Và sau tất cả những cái gì mà mình đã gọi là trải qua, không hẳn là trải qua, nhưng mà mình nhận ra rằng là bây giờ nếu mà có ai đó hỏi mình là mình muốn trở thành ai đó, thì mình chỉ muốn trở thành chính mình và tốt hơn mà thôi. Có thể là tốt hơn nó chỉ là những cái rất là nhỏ, từng ngày một thôi. Chỉ là ngày mai tốt hơn ngày hôm nay, hoặc là từng cái phút giây của mình nó trở nên tốt hơn. Mình làm được những cái việc nó ý nghĩa hơn. Và sau đây thì sẽ là những cái điều mà Châu đã làm để cho cuộc sống của mình trở nên hạnh phúc hơn, và mình không cần phải so sánh bản thân mình với bất cứ một ai hết. Đầu tiên, đó chính là hãy thành thật với cả bản thân mình. Thành thật ở đây đó là mình thành thật cả những cái ưu điểm, cả những cái khuyết điểm của mình, và mình chấp nhận những cái khuyết điểm của mình. Đó là những cái điều mà đương nhiên mình phải có. Nghĩa là mình không thể hoàn hảo. Và Châu thấy ra nhá, có ngày xưa ấy, khi mà Châu nói là không ai có thể hoàn hảo cả, mình cũng giống như mọi người thôi, nhưng mà mình vẫn mong muốn nha.
Rõ ràng mình nói là mình kiểu không ai hoàn hảo cả, nhưng mà thỉnh thoảng nhìn thấy cái gì trên mạng thì vẫn thế là ước gì chân dài hơn tí nhỉ. Nhưng mà thật ra là cái điều đó đến bây giờ có thể Châu vẫn sẽ nói kiểu cho vui với bạn bè mình thôi, nhưng mà thực sự trong lòng mình không có bận tâm đến cái điều đó là ok. Đó, và mình phải chấp nhận là có những cái thứ nó không thể thay đổi được. Có những thứ mà ông trời sinh ra, bố mẹ mình sinh ra, mình đã là như vậy rồi, mình không thể thay đổi được. Và mình phải viết ra những cái điều đó. Mình thực sự cần phải viết ra nha, là đâu là những cái điều không thể thay đổi, và đâu là những cái điều có thể thay đổi, và đâu là những cái điều mà ưu điểm của mình, và những cái điều đó để làm gì. Khi nào mà mình cảm thấy tự ti quá, đúng không, mình hãy nhìn vào những cái ưu điểm của mình. Và mình có được những cái điều gì, mình vẫn được bố mẹ ban cho mình, đúng không? Bố mẹ tặng cho mình, sinh ra mình là có được một cái làn da chẳng hạn, hoặc là bố mẹ sinh ra mình có được một cái ánh mắt gọi là hút hồn, bố mẹ sinh ra mình là có được gia đình đi, có được gia đình rất là yêu thương mình, có được nhiều người yêu thương mình. Khi nào mà mình cảm thấy cần cái động lực để phát triển, để trở nên tốt hơn, thì mình lại nhìn vào những cái khuyết điểm mà mình có thể thay đổi được. Đó, ví dụ như là mình còn chưa tập trung khi mà làm việc, mình còn hay xem phim nhiều quá, rồi là lan man, không tập trung học, hay là mình chưa biết cách hòa đồng với cả những bạn bè trong lớp, hay là khi mà đi làm với mình chưa biết cách chia sẻ, mình chưa biết cách phát biểu. Thì đấy là những cái mà mình cần để mình nhìn vào khi mình cần động lực và mình cần phát triển bản thân mình hơn. Thì tất cả những cái đó là cách mà để Châu ghi ra. Thì giống như là Châu cũng có nghe được một cái điều mà rất là hay, đó là trong túi của mình luôn luôn có 2 cái tờ giấy nốt. Một cái tờ là dùng khi mà mình cảm thấy tự ti, và một cái tờ là mình sẽ đọc khi mà mình cảm thấy quá tự tin về bản thân mình. Thì lúc nào cũng sẽ có 2 cái tờ giấy đó là ưu điểm và những cái khuyết điểm mà cần thay đổi. Thì mọi người cũng có thể thử cái điều đó. Nó rất là hữu ích. Tại sao mà cái điều đó nó hữu ích? Tại vì có rất là nhiều người hoang mang, đúng không? Là sao mà người ta nói là đừng có tự ti quá, mà không có tự ti quá thì thành tự tin quá à? Thì đó là cái lúc mà mình lại cần 2 cái tờ giấy nốt đó, để lúc nào mình cũng có cái sự cân bằng trong cuộc sống, và mình không bao giờ bị tự ti quá hay là mình bị tự tin quá cả. Và lúc đó thì mình lúc nào mình cũng biết là mình nên làm gì. Thì đó là cách của Châu. 2 là học một cái điều gì đó mới. Cái việc này thì đã giúp ích cho Châu rất là nhiều trong cái đợt giãn cách vừa rồi. Đợt giãn cách vừa rồi, đúng không, là Châu ở nhà quá nhiều, xong rồi Châu nhìn mọi người xung quanh á, Châu nghĩ rằng là Châu đang bị ngồi yên và Châu đang bị gọi là đi lùi so với cả gọi là sự tiến lên của nhân loại ấy. Mình bị rất là tiêu cực trong cái vấn đề đó. Tại vì bình thường mình đang đi làm quá trời, bắt mình ngồi yên một lúc, thế là một chỗ rất là dài, thì mình cứ bị loanh quanh luẩn quẩn với cái suy nghĩ đó, và rất là bực mình ấy. Xong bắt đầu khi mà mình đã không an yên với cả cái tâm trí của mình, thì mình lại bắt đầu nhìn ở trên mạng thấy, xong rồi mình xem những cái bài phỏng vấn, những bài phát biểu, mình lại càng cảm thấy là ôi người ta giỏi thế, người ta biết cái này, người ta biết cái kia, xong rồi mình ở đây, mình ngồi đây, mình chả làm được cái gì cả. Thế là cuối cùng là Châu cũng đã tìm được rất là nhiều thứ để mình học. Trong cái thời gian vừa rồi mình học được rất là nhiều điều, và kể cả những cái lúc mà mình không đi làm được, mình rất là nhiều những cái dự án mình phải delay, mình phải lùi, mình phải hủy, mình mất rất là nhiều những công việc. Nhưng bù lại, thế là mình nghĩ rằng ôi hôm nay mình học được cái này, mình học được cái kia này, rồi sau này mình sẽ áp dụng được cái này, và mình cảm thấy là mình thông minh hơn. Tự nhiên mình cảm thấy tự tin hơn rất là nhiều. Thì có thể đấy là một cái điều mà mọi người có thể thử. Và đúng là đối với Châu nha, so sánh với cái việc là mình mua được một cái túi mới đi, với cái việc là mình học được một cái điều mới, chắc chắn luôn ấy, là cái lúc mà Châu học được một cái điều gì đấy mới, Châu cảm thấy nó đã hơn rất là nhiều. Đấy là lý do mà Châu nêu ra cái việc này, để cho mình bớt gọi là mong muốn những cái bên ngoài đi. Tại vì cái học ấy là làm cho mình thông minh hơn mà. Đấy mới là cái tự tin ở bên trong của mình. Nên chắc chắn cái việc học là một cái việc đến bây giờ Châu cảm thấy nó rất là quan trọng, và mình sẽ phải học cả cuộc đời này. Thì nó sẽ giúp cho mình gọi là cả cuộc đời này mình không còn phải so sánh với ai hết. Điều thứ 3 là hãy nâng niu cuộc sống này. Nghe nâng niu thì nghe hơi điệu quá đi, hơi điệu quá, nhưng mà đúng thật là phải dùng cái từ này, là hãy nâng niu cái cuộc sống này, dù nó đang đẹp hay là nó chưa đẹp. Châu phải nói là nó chưa đẹp nha, không thể nói là nó không đẹp được. Cuộc sống ai cũng đẹp, chỉ là mình đang nhìn nó như thế nào thôi.
Có thể là bây giờ mình đang gặp rất là nhiều những cái vấn đề khác nhau, và mọi người xem video này mọi người thấy là Châu đang hạnh phúc thì Châu nói là cuộc sống ai cũng đẹp. Còn mình đang ở trong cái cuộc sống này, mình không thể nào mà nói là đẹp được cả. Gia đình mình có chuyện này, cuộc sống mình có chuyện này, mình đang gặp vấn đề về tiền bạc này, hay là có rất là nhiều cái vấn đề đó. Nhưng mà nó chỉ là chưa đẹp thôi. Tại vì Châu cũng tin rằng là ai trên cái cuộc đời này cũng sẽ phải có một cái giai đoạn như vậy. Và cái giai đoạn đó nó rất là đáng quý. Tại vì cái giai đoạn đó khi mà mình vượt qua rồi thì nó sẽ mang cho mình cái cảm giác nó đẹp hơn bao giờ hết. Châu sẽ chọn cái cuộc sống là mình có nhiều cái bấp bênh hơn là một cuộc sống mà chỉ có màu hồng. Là lúc nào mình cũng chọn cái cách an toàn. Mình muốn là kiểu gọi là nó cái gì nó cũng bình bình thôi, thì nó sẽ không có những cái cảm giác nó đã được. Nên là nếu như mọi người, ai đó xem video này đang trong một cái trạng thái nó rất là tồi tệ, thì làm ơn giúp Châu là hãy nghĩ rằng là tất cả những người thành công nhất, những người hạnh phúc nhất đều phải trải qua những cái thời gian mà nó tồi tệ nhất. Tại vì phải có những cái khoảnh khắc đó thì người ta mới có những cái trải nghiệm, người ta mới có những cái thử thách để người ta vượt qua, và người ta lớn mạnh hơn, người ta tuyệt vời hơn được. Nên là hãy coi đó là một cái may mắn, là ông trời đang cho mình những cái thử thách này để mình có cuộc sống tốt hơn đấy. Mỗi lần mà Châu gọi là mệt quá ấy, là Châu bực quá, Châu cứ cảm thấy là tại sao lại có những cái này đến với mình, thì mình nghĩ rằng là đây rồi, nếu như mà không có những cái này thì mình sẽ không có thông minh hơn, mình sẽ không có được cuộc sống tốt hơn. Nên là ông trời đang cho mình cái cơ hội đấy. Thế là mình cảm thấy rất thoải mái. Vậy nên là cái điều đó rất là quan trọng trong cái suy nghĩ của mình. Nếu như mình cảm thấy là ôi trời sập rồi thì đúng là trời sập. Còn mình nghĩ là thử thách đến đây để tôi vượt qua cho, xong tôi rất hạnh phúc cho mà xem, thì lúc đấy nó sẽ rất là tuyệt vời. Thì Châu mong rằng là mọi người sẽ nghĩ được như vậy, và chắc chắn là nghĩ như vậy lúc nào cũng tốt hơn là nghĩ rằng là trời sập. Nên là mình hãy nghĩ như vậy đi. Tại sao mình lại phải chọn một cái phương án nó tối tăm làm gì, đúng không? Mình hãy yêu cuộc sống này, hãy hết mực cố gắng vì cuộc sống này, tại vì nó sẽ làm cho mình hạnh phúc hơn. Và có thể là đến đây thì mọi người sẽ hỏi Châu là thế chả nhẽ đối với Châu thì là chúng ta không cần phải lấy một ai đó làm động lực để dậy lúc 5 giờ sáng, để dậy sớm hơn, để tập luyện, để ăn uống tốt hơn, healthy hơn, hay là giỏi giang hơn, thông minh hơn, giàu có hơn à? Thật ra nó không phải như vậy. Mà đối với Châu, Châu chỉ muốn là mọi người lấy đó làm cái động lực nếu như mọi người cần. Còn mọi người không cần phải áp lực nếu như mọi người không cần. Tại vì mỗi người thì sẽ có một cái lựa chọn cuộc sống khác nhau. Không có nghĩa là cuộc sống healthy hơn, balance hơn thì là tốt hơn, thì cô gái đó tuyệt vời hơn bạn. Có thể là bạn vẫn đi uống trà sữa mỗi ngày đi, bạn vẫn ăn uống bún bò, bún riêu á, nó chỉ là một cái lựa chọn thôi. Rõ ràng là bạn có thể ăn uống healthy hơn mà, nhưng mà bạn lựa chọn là bạn ăn bún bò tại vì nó vui hơn, nó chả có gì sai cả. Còn bản thân Châu chẳng hạn, tại sao Châu lại phải ăn salad nhiều? Tại vì nó là công việc của Châu nữa. Và đến bây giờ thì Châu ăn đến mức mà Châu cảm thấy nó vui hơn là Châu ăn bún bò hàng ngày. Tất cả nó chỉ là lựa chọn. Còn hãy dừng cái việc là healthy hơn thì là tốt hơn, thì là tuyệt vời hơn, hay là ngủ dậy sớm hơn thì mới là that girl ấy. Khó chịu ghê. Nói chung là đừng so sánh như vậy nha. Thực sự thì mỗi người thì sẽ có lựa chọn một cuộc sống khác nhau. Không có nghĩa là ai tốt hơn ai, và không có nghĩa là ai tuyệt vời hơn ai, và bạn thua kém ai cả. Chắc chắn là bạn sẽ có những cái tuyệt vời riêng của mình, và những cái người khác cũng mong muốn như bạn. Chỉ là mình có nhìn được ra cái điều đó hay không thôi. Và để nhìn được hay không thì chắc chắn là chỉ có bạn mới có thể nhìn ra thôi. Cho nên là chỉ có bạn mới có thể cảm nhận được hạnh phúc đó. Cũng như là nếu như mình lựa chọn cái việc là so sánh, thì cũng chỉ có mình cảm nhận được cái nỗi đau đó mỗi ngày khi mà mình cứ phải so sánh với người khác. Nên là hãy lựa chọn cho mình cái cách nó tốt nhất, yêu thương bản thân mình nhất. Và cái điều cuối cùng đó chính là tất nhiên là cô gái nào cũng phải trải qua cái cảm giác đó, và nó không có điều gì là sai cả. Chỉ là mình hãy dành nhiều thời gian hơn cho gia đình mình này, cho bạn bè, cho bố mẹ mình, để gọi là từng cái giây phút một thì mình sẽ cảm nhận được cái tình yêu thương của mọi người xung quanh mình. Mình không cần phải tìm kiếm yêu thương từ những cái người ở trên mạng xã hội, từ những cái người mà họ đánh giá mình qua một vài lần đi ngang qua đời.
Tiễn đánh giá mình là chân chả dài, hay là con này bé là lùn thế, hay là cái con bé này mũi nó tẹt nhỉ, hay da đen thế. Những cái người đó mình không cần những cái lời đánh giá đó. Và khi mà mình cứ đi theo những cái lời đánh giá đó và mình thay đổi bản thân mình ấy, thì rất là dễ mình sẽ đánh mất chính những cái người mà yêu thương mình, là gia đình mình và bạn bè mình. Vì mình phải chạy theo những bên ngoài mà. Nên là hãy trân quý những cái gì mà mình đang có. Và qua cái video này thì nhân ngày 20 tháng 10, ngày Phụ nữ Việt Nam đúng không? Châu mong rằng là có thể truyền được một chút gọi là tinh thần với cả sức mạnh đến các bạn đang xem video, để mọi người có thể vẫn là chính mình nhưng mà vui vẻ và hạnh phúc hơn. Vậy là đủ rồi. Và có thể là biết đâu đây sẽ là một cái video mà mỗi khi mà mọi người trước khi đi ngủ sẽ bật lên nghe rồi ngủ. Nghe hơi nhạt ạ, nhưng mà có thể mong là dễ ngủ hơn, cảm thấy vui vẻ và mình có thể nhắm mắt ngủ ngon một giấc ngủ. Và ok, bây giờ thì chúc mọi người ngủ ngon nhá. Bye bye. Ngủ đi, ngủ đi, ngủ đi.